Xin chào khán giả của kênh Báo Bóng Đá. Hiện tại tôi đang có mặt tại phòng họp báo tại khách sạn Phnom Hotel, nơi một lúc nữa thôi sẽ diễn ra buổi họp báo trước lượt trận bảng A bóng đá nữ SEA Games 32. Ngày hôm nay thì huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ tham dự buổi họp báo. Anh em dịch hộ cái mic ca cộng luôn với, để cho Việt Nam. Anh em Việt Nam lời nhiều quá. Nhiều quá. Lên ơi. Kiểu như mềm. Một lúc nữa thôi thì huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ tham dự buổi họp báo. Ngày hôm qua thì đội tuyển nước Việt Nam đã có buổi tập đầu tiên tại Phnom Penh vào lúc 15 giờ, vào một lúc thời điểm mà thời tiết tại Phnom Penh, Campuchia rất là khắc nghiệt, nhiệt độ ngoài trời lên đến 40 độ C. Tuy nhiên thì đây cũng là một cách để các cầu thủ nữ wifi yếu lắm. chuẩn bị cho trận đấu sắp tới. Và theo lịch thì đội tuyển nữ Việt Nam sẽ đá trận khai màn vào lúc 16 giờ ngày 3 tháng 5. Có nghĩa là cũng là cùng giờ với đội tuyển Việt Nam thi đấu với Singapore ở lượt trận thứ 2 tại SEA Games. Trong khi đó ngày mai đội tuyển nữ sẽ gặp Malaysia. Trận đấu cũng sẽ diễn ra vào lúc 16 giờ tại sân Amri. Một lúc nữa thôi thì huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ bước vào phòng báo để tham dự phần đấu báo của mình. Hôm nay sẽ là phần họp báo của bảng A trước các bạn nhé. Đây, theo quan sát của chúng tôi thì huấn luyện viên của Myanmar đã đến rồi. Huấn luyện viên Myanmar, huấn luyện viên của Philippines, huấn luyện viên của đội tuyển nữ Philippines đã đến rồi. Một lúc nữa thôi thì chúng ta cũng sẽ có sự xuất hiện của đội đây rồi. Huấn luyện viên Mai Đức Chung đã có mặt. Huấn luyện viên trưởng đội tuyển nữ Malaysia có mặt. Huấn luyện viên Mai Đức Chung vừa có cái bắt tay với 3 người đồng nghiệp của mình ở Myanmar, Malaysia và Philippines. Good morning to everyone. As all the head coach of Group A of our years, we can start our pre-match press conference. Once again, welcome to Cambodia, all the press, media, and journalists. Welcome to the pre-match press conference of Women Football Group A in the 32nd SEA Games, Cambodia 2023. Before we start, please have some remarks from each head coach. Let's begin with Philippines head coach. Coach, could you please let us know about the team preparation, how it is to be here in Cambodia? Yes, please go ahead. Yeah, we just arrived 2 days ago, but we've had a very grueling schedule over the last 15 months. So, you know, we played a lot of football and we're improving all the time and trying to catch up to countries like Vietnam and Thailand, and we know how tough that is in this part of the world. So, you know, we're here now, we're really looking forward to the tournament, and we're really looking forward to playing these teams in our group. I think it's definitely a tough group. បាទអញ្ចឹងជាមួយគ្នាយើងកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងពូលមួយដែលគេហៅថាគឺជាពូលដ៏តានតឹងមួយដែលយើងឃើញថាគឺជាក្រុមដែលល្អដែលយើងមើលឃើញអំពីការប្រកួតនៅក្នុងពានរង្វាន់មួយនេះអញ្ចឹងចិត្តក្រុមរបស់យើងទើបតែមកដល់ទេហើយយើងក៏មានការរៀបចំប្រហែលខែកន្លងមកហើយផងដែរប៉ុន្តែយើងបានរៀបចំបានយ៉ាងល្អ Good morning, everyone. We had a short period of preparation for the team since it's a new team for Malaysia. Our target is
build this team for the future because it's been short preparation. But we are looking to participate in the SEA Games for a great experience playing with competitive teams. So the players mentally are ready, which is the most important thing at this moment. បើចឹងជាមួយគ្នាសម្រាប់ការត្រៀមរៀបចំរបស់ក្រុមរបស់យើងហាក់ដូចជាមានការរៀបចំរយៈពេលខ្លីបន្តិចប៉ុន្តែជាមួយគ្នាគោលដៅរបស់យើងគឺចង់បាទឈ្នះការប្រកួតហើយយើងក៏ចង់មានបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងការប្រកួតនៅក្នុងពានរង្វាន់មួយនេះហើយគោលដៅរបស់យើងគឺឆ្លងផុតអំពីវគ្គនៅក្នុងជុំផងដែរ Good morning. I'm sorry, I can't understand. Oh, good morning. I'm so sorry, I can't understand English, so I please help interpreter. Sorry. 私たちは、とても、短い時間しか、準備期間はありませんでした。Firstly, we have got only short time of preparation period. しかし、選手たちも、すべてのスタッフも素晴らしい取り組みをしてくれたと思っています。But all the player and all the coaching staff did preparation as much as they can. なので、私たちは、素晴らしい試合ができると、とても楽しみにしております。So we are now hoping, we are looking forward to have such a grateful, wonderful match. Thank you. Thank you. បាទអញ្ចឹងជាមួយគ្នាក្រុមរបស់យើងបានត្រៀមមានពេលក្នុងការរៀបចំសម្រាប់ការប្រកួតនេះគឺរយៈពេលខ្លីបន្តិចប៉ុន្តែជាមួយគ្នាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយបាទក្រុមរបស់យើងបាទរួមទាំងកីឡាករផងដែរយើងនឹងប្រឹងប្រែងធ្វើឲ្យបានល្អតាមដែលអ្វីដែលយើងអាចនឹងធ្វើទៅបានហើយជាមួយគ្នាយើងរំពឹងជាមួយនឹងការប្រកួតដ៏ល្អហើយជាមួយនឹងរំpưngក្នុងការឈ្នះការប្រកួតផងដែរអរគុណ Xin chào tất cả mọi người. Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam chúng tôi đến đây thi đấu SEA Games 32 này. Lần đầu tiên cho phép tôi thay mặt toàn đội xin cảm ơn ban tổ chức, cảm ơn con người đất nước Campuchia đã rất nồng nhiệt đón chúng tôi rất là chu đáo. Qua những cái buổi tiếp xúc vừa qua chúng tôi cảm thấy như trở về nhà của chúng tôi. Đấy là cái mà chúng tôi rất là cảm thấy rất là hưng phấn. Thế và riêng có thời tiết thì nóng, hơi nóng. Thế và chúng tôi sẽ phải khắc phục, cố gắng. Hello everyone. On behalf of our Vietnam women team, I want to say thank you to the host and the country Cambodia for the warm welcoming. And when we come here, we feel like we come back home, and our team is very happy about that. Even the weather is a little bit hot, and so our team have to try to adapt with that. Thank you. បាទជាបឋមខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅសម្រាប់ម្ចាស់ផ្ទះកម្ពុជាដែលបានទទួលយើងយ៉ាងកក់ក្ដៅស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅហើយយើងត្រឡប់មកកាន់ទឹកដីប្រទេសកម្ពុជានេះយើងមានអារម្មណ៍ថាហាក់ដូចជាមុខផ្ទះរបស់យើងដែរប៉ុន្តែជាមួយគ្នាកីឡាកររបស់យើងមានអារម្មណ៍ថាអាកាសធាតុហាក់ដូចជារៀងក្ដៅបន្តិច Thank you all the head coach for your remarks. Now I would like to give this opportunity to press and media for Q&As. So for media who has questions, please raise your hands, introduce yourself, and ask questions one by one. Thank you. I have a question for Malaysia team. How do you think about the Vietnam team opponent and how we prepare to make surprise for them? Thank you. Okay, for Vietnam team, we've been watching all their matches carefully. I've been with the technical study group of the AFC and the AFC Asian Cup, so I watched all the matches in the stadium. Then we had the opportunity also to watch their matches in the AFC qualifiers. We're playing with Nepal. I know Vietnam since long time and since I was a player with the Jordan national team.
So I know how they play. I know how strong they are. They are ranked 33 in the world, so we're playing against a very strong team. We have been preparing our players for this. We have been watching lots of matches for them. And of course, we have our own way how to stop them. So the only way is to stop them. បាទចឹងជាមួយគ្នាបាននិយាយអំពីការតទល់ជាមួយនឹងប្រទេសវៀតណាមយើងបានមើលអំពីការប្រកួតរបស់វៀតណាមមិនថាតែការប្រកួតនៅក្នុងពានរង្វាន់វគ្គជម្រុះនៅក្នុង AFC ឬក៏ការប្រកួតនានាទេពួកយើងបានមើលទាំងការប្រកួតផ្ទាល់ហើយនិងការប្រកួតនៅតាមរូបភាពដែលវីដេអូបង្ហាញមកផងដែរអញ្ចឹងជាមួយគ្នាពួកយើងនឹងប្រឹងប្រែងបាទយើងដឹងពីរបៀបដែលត្រូវរៀបចំដើម្បីនឹងតទល់ជាមួយនឹងក្រុមមួយនេះផងដែរ tôi thì đã xem những cái trận đấu của đội tuyển Việt Nam, tất cả các trận đấu của đội tuyển Việt Nam tại AFC Asian Cup cũng như là cái trận đấu ở vòng loại vừa rồi với đội tuyển Nepal, và tôi biết rằng là đội tuyển Việt Nam chơi như thế nào, mạnh ra sao. Vì thế nên là tôi cũng đã có những cái sự chuẩn bị cũng như là phương án huấn luyện để cho các cầu thủ của mình có thể đối phó với cả đội tuyển này. Next question, please. Em mất được viết. Em nhớ câu này. Có một câu hỏi cho huấn luyện viên Mai Đức Chung. Trong 2 tuần vừa qua thì đội tập huấn tại Nhật Bản với điều kiện thời tiết là 19, 18 độ. Còn ở Campuchia thì là 35 đến 38 độ. Và đây là một điều tối kỵ của các huấn luyện viên khi chuẩn bị cho một giải đấu. Vậy thì xin hỏi ông là thứ nhất là làm thế nào để có thể thích nghi trong một cái khoảng thời gian chỉ có 2 ngày tập luyện với cái độ chênh lệch lên tới 20 độ như vậy. Và thứ hai là mục đích của đợt tập huấn vừa rồi là để làm gì? Muốn để tốt cho làm gì? Xin cảm ơn anh đã quan tâm với đội tuyển bóng đá Việt Nam chúng tôi. Chúng tôi đã nhiều lần ở sang đất nước Nhật Bản tập huấn trước khi tham dự các cái giải đấu khác, không phải SEA Games, thì đấy là một cái đất nước mà có nhiều cái đối tượng để chúng tôi thi đấu. Cái thứ hai ấy, thời tiết mát ấy, thì để chúng tôi tăng cường thể lực, chúng tôi chuẩn bị. Đấy là một cái mà hai cái điều. Cái điều thứ ba nữa là sinh hoạt ăn uống rất là tốt. Đấy, để làm thế nào nó tăng cường được cái thể lực. Đấy là cái thế còn về đây thì rõ ràng là như lúc nãy tôi nói là thời tiết rất là nóng, mà chúng ta phải khắc phục thôi, không những đội Việt Nam chúng tôi và các đội khác cũng vậy như vậy thôi. Tôi nghĩ cũng phải khắc phục tất cả những cái thời tiết như vậy để thi đấu. Mà trong bóng đá thì đội nào cũng thế, phải vượt qua được cái khó khăn, được cái khắc nghiệt của cái thời tiết thì mới thi đấu tốt. Ví dụ như Brazil phải lên trên Bolivia thi đấu trên độ cao, thì chúng ta cũng như vậy. Có lẽ là chúng ta phải quen dần và khắc phục. The question is, Vietnam women team have 2 week training in Japan with the cold weather, and the Cambodia is the hot weather. So why you choose the difficult and how to adapt with the condition in here? Our coach answer is, we have so many time come to Japan for training before many tournaments, not only the SEA Games. In Japan, we have many strong and good opponents to competition, and in the cold and good weather, we can practice to improve our physical strength. And in Japan, the condition is also very good about the food, about the stay, and that's why we choose that location to improve our strength. And when we come back here, come back to the Cambodia, the weather is hot, but not only hot for Vietnam team, it's also hot for another team. And in football, I think all the team have to pass over the difficult. Like Brazil, they also need to come to the high location for practice. បាទចឹងជាមួយគ្នាសួរអំពីភាព
tự chế hai năng khát đào cả siết khó khăn nơi không cá promo đông nơi không bật Japan Việt Nam sắm ra chơi rơi vô bật Japan đời ra tại tí lúc cứ miền cả lại lại bây giờ cá lõ bà cả lại hộp chọc lõ hai cá sạn nơi có ban lõ đấy chân Việt Nam chơi rơi vô tí lúc làm bây giờ cá promo đông làm bây phơi ao trong bọc luôn ai nâng từ tua cá bọc hạt ban yang lõ và xa làm bây phơi cá trong ai chấm đàn bàn tay chỉ môi kia bà cả lấy mau bật Campuchia bật tụ bây giờ cá siết mấy pê ní copy bật Japan yang cái đó bàn tay Việt Nam mình chạy tham mình men cái đai tại Việt Nam thì bật sinh có cái đai tôi chỉ nên cái tham mình men bây để chỉ bài hai là tôi là cá của bảo Việt Nam một tí Tôi có câu hỏi cho huấn luyện viên của Philippines thư dịch giúp là ở Việt Nam hiện tại thì ở truyền thông Việt Nam cũng như là những người làm chuyên môn Việt Nam thì đánh giá rất cao đội bóng Philippines và coi Philippines là đối thủ hàng đầu của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam. Vậy với Philippines thì sao? Ông có nghĩ điều ngược lại không? Và theo ông thì đâu là cái sức mạnh nguy hiểm nhất bên phía đội tuyển Việt Nam? Mục tiêu của ông tại giải là gì? Cảm ơn ông. Tức là câu đầu tiên thì là và mục tiêu hỏi 1 trong 3 đấy, không hơi lắm đấy nhá. Một câu mình không phải của mấy ông Việt Nam đấy. So the question for Philippine coach. Vietnam now is very appreciate the Philippine team, and we think that the Philippine team is a strongest opponent for Vietnam. So what do you think about that? Do you think Vietnam also the strongest opponent for Philippines? And which point you think is the strongest point of Vietnam women team? And what is your target in this tournament? I won't tell them what they're good at. They know what they're good at. But obviously Vietnam and Thailand have won the gold medal here nearly every time, and Vietnam are defending champions. So obviously, you know, they're the favourite again to win this competition. So, you know, they're a developed football team in this part of the world, and we're an emerging team. We're just growing at the moment. So, you know, we have a long way to go to catch up to Thailand and Vietnam and even Myanmar, who have been strong here for a long time. So we respect that they've got a better history than us, but, you know, I know that we've closed the gap, and hopefully this week will show that we've closed the gap even more, and, you know, over time hopefully we can keep progressing not only in Southeast Asia, but, you know, in all of Asia and in the World Cup as well. So Vietnam obviously a very technical team, you know, excellent technique, and obviously very, very good development systems for their young boys and young girls back home in Vietnam. So, you know, I have a lot of respect for their football. Và chân cho buổi kia khi mình dạy dòng pi chụp nói khăng chụp nói sao rồi viên krom Việt Nam mình krom dương thế. Vấn đề vậy là khi ai thì dạy ban cứ tha Việt Nam cứ chỉ krom có khăng mùi. Việt Nam cứ chỉ krom đại ca pi làm này trên ai hỏi kia có chỉ krom đại favorite rồi còn cái tha ai đang nhá pin ball phong cái tha bàn. Hai cái dương cái lên mới khơi tha nơi không đồng pon ASEAN này đi. Bà khơi tha Việt Nam cứ chỉ krom đại cầm pung tại lệch lô mùi để mới chính team nơi không đồng pon. Chẳng như khơi tha bộ kia lên bànอย่างល្អ và sáng ហើយកន្លងមកពួកគេគឺជាក្រុមមួយដែលប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងដូចជាប្រទេសថៃឬក៏ភូមាអីជាដើមអញ្ចឹងយើងគោរពជាមួយនឹងភាពខ្លាំងក្លារបស់ពួកគេហើយយើងក៏សរសើរគេថាគេគឺជាក្រុមដ៏ល្អមួយផងដែរ Tôi thì luôn nghĩ là đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan thì là những cái đối thủ hàng đầu của mình, và đặc biệt là đội tuyển Việt Nam thì là một cái đối thủ rất là khác biệt ở giải đấu lần này. Họ đã có một cái sự phát triển mạnh mẽ, và tôi nghĩ rằng là đội tuyển Philippines thì vẫn còn một chặng đường dài để có thể bắt kịp những đội bóng như là Thái Lan, Việt Nam hay là Myanmar, và chúng tôi rất tôn trọng cái những điều mà họ đã làm được trong cái chiều dài lịch sử đó, và tôi hy vọng rằng là có thể càng ngày càng rút ngắn cái khoảng cách giữa các đội. Đội tuyển Việt Nam là một đội bóng kỹ thuật tốt và họ cũng sẽ thi đấu ở World Cup. Đội tuyển Việt Nam thì cũng có cái sự phát triển tốt ở trong cái hệ thống đào tạo dành cho các cầu thủ trẻ. Next question. Tôi có một câu hỏi cho huấn luyện viên Mai Đức Chung.
là chúng ta đã biết là chúng ta đã thua Philippines ở giải Đông Nam Á và bây giờ ta sẽ gặp lại họ ở SEA Games này, thì mục tiêu của ông và đội bóng sẽ như thế nào? Xin cảm ơn. Vâng, chắc là đội bóng nào cũng đều có mục tiêu cả. Ở đây trong cái bảng của SEA Games lần này ấy, nói là các anh các chị nhìn thấy 4 huấn luyện viên, tức là 4 đại diện cho 4 đội rất là mạnh, 4 huấn luyện viên đây trông rất là mạnh. Thế và chúng tôi rất là tôn trọng họ, và tôi có lẽ tôi cảm thấy là khu vực Đông Nam Á chúng ta bắt đầu phát triển về bóng đá nữ. Các nước đầu tư rất là nhiều, thế và tôi rất là tôn trọng họ và chúng tôi sẽ phải cố gắng thi đấu thực trận. The question for Vietnam coach. Vietnam women team has lost for Philippines in the AFF Women Championship. And what is the target in this tournament? I think that all the team come to the SEA Games have their own target. And you can see here all the coach present for very, very strong team. And I'm very respect all the team. I think that the women football in the Southeast Asia is now improved. And every country creates a very good investment for the women football. And our team will try to play good every match. Ban chân chạy tông chúng mình sủng đô là xu vì chúng tôi chia và người Việt Nam clock tranh và Philippines là trong phiên one và AFF. Chân chúng mình kia sắm đáp dưới chạy tông chúng mình nâng cô đai ở bọc crom na cái đó còn miếng cô đai sắm đáp ca của bọc luôn đây. Chân sắm đáp dương cứ dương của reup và của reup công để là co từng off bị buộc tha phải lấy ní miền ca viết trong giang là o và sao ca vấp hát giang là o và sao mình tha crom na đấy cứ crom từng off ban viết trong ban giang là o và sao chân sắm đáp crom bao dương với dương làm suy dương xuôi giang ná ở ban là o và sao liên nhà ban là o group giang ca của từng off. Hello. បាត់តេតងទៅនឹងសំណួរដំបូងគឺទៅកាន់គ្រូមីយ៉ាម៉ាបាទតេតងទៅនឹងការត្រៀមខ្លួនរបស់គាត់នឹងតើបានយ៉ាងណាហើយមុននឹងប៉ះហ្វីលីពីនបាទ My first question go to Myanmar coach. I just want to know your preparation against Vietnam. Philippines. Sorry. 私たちはとてもフィリピンが、強いことをよく知っています。We know that Philippines is a very strong team. もちろんフィリピンだけではなくて、この予選のどの国も強いことをよく知っています。We are prepared not only for Philippines team but also for other teams like Vietnam and Malaysia. で私たちは、私たちのできることを、ベストを尽くすだけだと思っております。We will try our best as much as we can for every team. そのために、できることをこの短い期間で準備をしてきました。That's why we have prepared as much as we can in a given time, short time or period. まず私たちは自信を取り戻すこと。Firstly, we have to take back our confidence. その次に私たちのストロングポイントを生かすこと。Next step is we have to apply our strong point. そのことを、この短い期間で準備してきました。We have prepared these two things in a short time or period. 明日から始まる試合を非常に楽しみにしています。We are looking forward to the play for tomorrow kickoff game. なぜならば、素晴らしい相手と試合をすることで私たちは成長できるからです。If we can play strong team, we can improve our team. Thank you. Thank you. អញ្ចឹងជាមួយគ្នាខ្ញុំអាចនិយាយបានថាហ្វីលីពីនគឺជាក្រុមដ៏ខ្លាំងមួយបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ក្រុមរបស់យើងមិនមែនត្រៀមរៀបចំសម្រាប់ការប្រកួតទល់តែជាមួយនឹងហ្វីលីពីនតែប៉ុណ្ណោះទេគឺក្រុមដែលនៅក្នុងពូលរបស់យើងគឺជាក្រុមដែលខ្លាំងៗដូចជាមានដូចជាវៀតណាមអីជាដើមហើយនឹងដូចជាប្រទេសក្រុមដទៃទៀតប៉ុន្តែជាមួយគ្នាក្រុមរបស់យើងនឹងប្រឹងប្រែងធ្វើយ៉ាងណាលេងឲ្យអស់ពីចិត្តអំពីការប្រកួតរបស់យើងហើយយើងនឹងលេងប្រកបដោយទំនុកចិត្ត
và tụ bay chia ca liệt trong bao dương miền dạ phim playอย่างไรก็ได้dương rùng pưng chưa chẹnสำหรับการประกวดbao dươngรวมปึ้งสำหรับการประกวดใดหนึ่งหมกด้อยจีบเซนุคือเกี่ยวกับประกวดในโครงการบางฉากนี่แต่มาดอง As we need to proceed to Group B press conference, so we don't have much time. We would like to give one last question. Question for Malaysia. What do you think about you are the only women's managers here in the group? And what do you think about the improvement of the Southeast Asia football, especially women, when you know that 2 teams are going to the FIFA Women's World Cup this summer? What is your opinions on that? Being the only female here makes me proud. I think these kind of things will be inspiring for other females to take the coaching as a football career, because our target in Asia, Southeast Asia and everywhere is to promote women's football more. Not only players, also female coaches, also administrators, referees, so it's part of the women's game. I hope to see next time, with all my respect, all females here. This is the normal situation. The female coaches take lead of female teams. And regarding the development and improvement of Southeast Asia, I think it's a great thing. And as Philippine coach said, we know that now teams are reducing the gaps between the top teams in Asia. And having 2 teams also participating in the World Cup, giving hopes to other teams that they can improve. They have to invest more. Other countries, they have to invest more, and they will be there somewhere. We don't forget that Japan and Korea used to lose 10-0 and more with USA and Canada, but now we don't see that anymore. So we want more teams to take this step and to keep fighting until they reach the World Cup as well. បើចឹងជាមួយគ្នាសំណួរដែលសួរតាក់ទងជាមួយនឹងក្នុងនាមជាគ្រូបង្វឹកនារីតែម្នាក់នៅក្នុងពូលនេះសម្រាប់ខ្ញុំនៅក្នុងនាមជាគ្រូបង្វឹកជានារីតែម្នាក់ធ្វើឲ្យខ្ញុំមានមោទនភាពពីព្រោះហេតុអីសម្រាប់ការប្រកួតនេះយើងមិនមែនគ្រាន់តែជាការលើកកម្ពស់ដល់នារីដែលជាកីឡាការិនីប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែលើកកម្ពស់ដល់នារីទាំងមូលហើយជាពិសេសនោះគឺជាការអភិវឌ្ឍកីឡានារីដែលអាចនឹងចូលរួមនារីដែលអាចនឹងធ្វើអ្វីៗបានល្អប្រសើរនៅក្នុងការប្រកួតនានាផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ចង់មានចំណែកនៅក្នុងការដែលលើកទឹកចិត្តដល់នារីផ្សេងទៀតដើម្បីឲ្យយើងអាចនឹងធ្វើបានដូចជាបុរសផងដែរអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងយើងមើលឃើញថាការប្រកួតនៅក្នុងពានរង្វាន់ World Cup កន្លងមកយូរមកហើយដែលប្រទេសកូរ៉េឬក៏ជប៉ុនដែលគេធ្លាប់ចាញ់រហូតដល់ទៅ10-0 បាទល់ជាមួយនឹងអាមេរិកឬក៏កាណាដាប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងឃើញថាដោយសារតែការអភិវឌ្ឍល្អប្រសើរមិនមានលទ្ធផលបែបនោះកើតឡើងទៀតនោះទេ Cái việc mà là một huấn luyện viên nữ duy nhất ở đây khiến tôi cảm thấy rất là tự hào và tôi nghĩ rằng là đây sẽ là một cái sự truyền cảm hứng cho những huấn luyện viên nữ khác. Cái sự phát triển của bóng đá nữ không chỉ là ở các cầu thủ nữ mà còn là từ các huấn luyện viên, từ trọng tài. Và tôi hy vọng là trong những giải đấu tiếp theo thì có thể nhìn thấy tất cả những người ở đây đều là huấn luyện viên nữ. Và về cái sự phát triển của bóng đá Đông Nam Á thì tôi thấy đây là một điều rất là tuyệt vời. Tất nhiên là đội của tôi thì vẫn còn có những khoảng cách đối với cả các đội ở top đầu của Đông Nam Á. Nhưng mà cái việc mà 2 đội của Đông Nam Á có thể tiến tới World Cup thì cũng tạo ra cái sự hy vọng cho các đội khác. Trước đó thì tôi cũng nhớ rằng là có cái thời điểm những đội nữ Hàn, đội nữ Nhật Bản cũng đã thua cho các đội Mỹ hay là Canada. Thế nhưng mà bây giờ thì cái điều đấy nó không còn thường xuyên nữa. Và đây sẽ là một cái điều để khích lệ các đội ở Đông Nam Á. Thank you everyone for attending the pre-match press conference of the Women's Football Group A. Now it's come to an end. So before we finish, we will have a group photo together of all the coaches. And then up next we will have the Group B press conference. Thank you. Chung rồi.